Phù thủy Hàn Quốc gây phẫn nộ tại Việt Nam, người Hàn lên án kịch liệt. Một cái giật mũ, một cú đánh vào đầu, một cô gái Việt hoảng loạn giữa buồng chụp ảnh. Và rồi, làn sóng phẫn nộ lan khắp hai quốc gia. Các bạn thân mến, chúng ta đang chứng kiến một vụ việc không đơn thuần là xô xát giữa cá nhân, mà là một vết nhơ quốc thể, làm rúng động cả cộng đồng mạng Việt Nam lẫn Hàn Quốc. Tại một tiệm chụp ảnh tự động ở Hà Nội, vốn là nơi lưu giữ những khoảnh khắc vui vẻ, một người phụ nữ Hàn Quốc đã có hành vi không thể chấp nhận, hành hung, giật mũ, đánh vào đầu và tay một cô gái Việt chỉ vì tranh chỗ chụp hình. Nếu chỉ dừng lại ở mức độ bạo lực thể chất, vụ việc đã đủ nghiêm trọng. Nhưng điều khiến dư luận bùng nổ chính là thái độ trơ trẽn sau đó, rời khỏi Việt Nam ngay lập tức, không xin lỗi, không chịu trách nhiệm, thậm chí còn dối trá tuyên bố rằng đã bồi thường 60 triệu đồng, một lời nói dối trắng trợn khiến cả người Việt lẫn người Hàn phải sôi máu. Trên hàng loạt diễn đàn lớn như DC Insight, Instis Cafe, Taeku hay Twitter Hàn Quốc, cộng đồng mạng Hàn đã đồng loạt lên án gay gắt, gọi cô ta là nỗi nhục của quốc gia, là biểu tượng sống của sự ngạo mạn và thiếu giáo dục khi ra nước ngoài. Không ít người Hàn Quốc tại Việt Nam cũng phải cúi đầu xin lỗi thay, lo sợ hành vi thiếu suy nghĩ ấy sẽ khiến toàn bộ cộng đồng người Hàn tại Việt Nam phải gánh hậu quả chung. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ vạch trần sự thật đằng sau phù thủy Hàn Quốc này, phân tích phản ứng giận dữ từ chính người Hàn, và bàn về những hệ lụy sâu xa trong mối quan hệ ngoại giao giữa hai quốc gia đang ngày càng gắn bó. Đây không chỉ là câu chuyện về một cú đánh, mà là lời cảnh tỉnh cho tất cả những ai coi thường lòng hiếu khách của người Việt. Các bạn thân mến, sự việc xảy ra tại Photopot, một tiệm chụp ảnh tự động nổi tiếng ở Hà Nội, nơi thu hút đông đảo khách hàng trẻ tuổi, từ người Việt đến du khách nước ngoài. Trong không gian vốn dĩ rực rỡ ánh đèn và niềm vui, một tình huống bất ngờ đã phá vỡ sự yên bình. Hai cô gái Việt Nam đang sử dụng buồng chụp ảnh thì bị một phụ nữ Hàn Quốc thúc ép phải rời đi ngay lập tức, dù thời gian sử dụng của họ vẫn chưa kết thúc. Sự vô lý và thái độ hung hăng của người phụ nữ Hàn Quốc đã khiến một trong hai cô gái lên tiếng phản ứng, một hành động hoàn toàn chính đáng để bảo vệ quyền lợi của mình. Thay vì chọn cách giải quyết mâu thuẫn bằng đối thoại văn minh, người phụ nữ Hàn Quốc đã có hành động không thể chấp nhận được, xông vào buồng chụp, giật mạnh chiếc mũ trên đầu cô gái Việt Nam, đồng thời dùng tay tác động mạnh vào tay và đầu của nạn nhân. Hành vi này không chỉ mang tính bạo lực mà còn thể hiện sự thiếu kiềm chế và thái độ ngạo mạn, coi thường người khác. Nạn nhân, một cô gái trẻ, ngay lập tức rơi vào trạng thái hoảng loạn, chịu đựng những cơn đau đầu dữ dội, buồn nôn và mất khả năng ăn uống trong nhiều ngày, những dấu hiệu cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc cả về thể chất lẫn tâm lý. Hành vi của người phụ nữ Hàn Quốc là không thể biện minh dưới bất kỳ góc độ nào. Việc sử dụng bạo lực để giải quyết một mâu thuẫn nhỏ nhặt, đặc biệt là trong bối cảnh cô ta đang là khách trên đất nước người khác, không chỉ vi phạm các chuẩn mực đạo đức cơ bản mà còn xúc phạm nghiêm trọng đến văn hóa hiếu khách của người Việt Nam. Hành động này không chỉ làm tổn thương nạn nhân mà còn gửi đi một thông điệp tiêu cực rằng một số du khách nước ngoài tự cho mình quyền hành xử tùy tiện, bất chấp luật pháp và văn hóa bản địa. Đáng lên án hơn nữa, sau khi gây ra vụ việc, người phụ nữ này được cho là đã vội vàng rời khỏi Việt Nam, bỏ lại nạn nhân và không hề có một lời xin lỗi hay hành động chịu trách nhiệm nào. Một số nguồn tin trên mạng xã hội còn cho biết cô ta đã tuyên bố dối trá rằng đã bồi thường 60 triệu đồng cho nạn nhân. Một lời nói dối trắng trợn, làm gia tăng sự phẫn nộ từ cả cộng đồng Việt Nam và Hàn Quốc. Một người dùng trên Twitter bức xúc, đánh người xong rồi bỏ trốn về Hàn Quốc, còn dám nói dối rằng đã bồi thường. Đây là hành vi vừa trơ trẽn vừa đáng xấu hổ, không thể chấp nhận được trong bất kỳ xã hội văn minh nào. Hành vi bạo lực của người phụ nữ Hàn Quốc không chỉ là một hành động cá nhân mà còn phản ánh một vấn đề sâu xa hơn, tư duy ưu việt và thái độ coi thường người bản địa. Trong trường hợp này, sự thúc ép vô lý, hung hăng và việc sử dụng bạo lực cho thấy một tâm lý tự cho mình ở vị trí cao hơn. Như thể người Việt Nam, những người đang sử dụng dịch vụ một cách hợp pháp, không xứng đáng được tôn trọng. Thái độ này không phải là cá biệt mà đã được ghi nhận trong một số trường hợp liên quan đến du khách nước ngoài tại Việt Nam, đặc biệt là từ một bộ phận nhỏ những người mang tư duy phân biệt đối với các quốc gia Đông Nam Á. Như một người dùng trên diễn đàn Taeku phân tích, hành vi của cô ta xuất phát từ tư duy rằng mình có thể làm bất cứ điều gì chỉ vì mình là khách du lịch từ Hàn Quốc. Sang nước người ta mà hành xử như ở nhà, thật là một sự ô nhục. Một người khác trên DC Insight chỉ trích, cô ta nghĩ rằng người Việt Nam dễ bị bắt nạt nên mới dám hành hung một cô gái trẻ như vậy. Đây không chỉ là bạo lực, mà còn là sự xúc phạm văn hóa và lòng tự trọng của cả một quốc gia. Một người Hàn Quốc đang sinh sống tại Việt Nam chia sẻ trên Twitter, tôi đã sống ở đây nhiều năm và thấy người Việt rất hiền lành, thân thiện. Nhưng khi bị chọc giận, họ cực kỳ cứng rắn. Hành vi của cô ta không chỉ làm tổn thương nạn nhân mà còn khiến hàng chục ngàn người Hàn tại Việt Nam phải chịu ảnh hưởng. Hành vi của người phụ nữ này không chỉ là sự thiếu kiềm chế mà còn là biểu hiện của một tư duy nguy hiểm, coi mình ở vị trí cao hơn,
tự cho phép bản thân sử dụng bạo lực để áp đặt ý muốn của mình. Điều đáng lên án hơn nữa là thái độ vô trách nhiệm sau khi gây ra vụ việc. Một người dùng trên Instis Cafe bày tỏ cô ta đánh người rồi bỏ trốn về Hàn Quốc, còn dám nói dối rằng đã bồi thường. Đây là hành vi vừa trơ trẽn vừa đáng xấu hổ, không thể chấp nhận được trong bất kỳ xã hội văn minh nào. Một bình luận khác trên Netpan nhấn mạnh cô ta không những không xin lỗi mà còn cố tình bịa đặt để trốn tránh trách nhiệm. Hành động này cho thấy sự thiếu đạo đức và ngạo mạn đến mức nào. Phản ứng từ dư luận Hàn Quốc, sự phẫn nộ và xấu hổ. Sự việc tại Photopod đã vượt ra khỏi biên giới Việt Nam, trở thành tâm điểm chỉ trích trên các nền tảng truyền thông xã hội và báo chí Hàn Quốc. Từ TikTok, YouTube, Twitter đến các diễn đàn lớn như DC Insight, Instis Cafe, Mkorea, Taeku và Netpan, người Hàn Quốc đã bày tỏ sự phẫn nộ, xấu hổ và tự vấn sâu sắc về hành vi của đồng hương mình. Không giống như một số trường hợp trước đây, khi một bộ phận người Hàn có thể bênh vực đồng hương một cách mù quáng, lần này, phần lớn ý kiến đều lên án mạnh mẽ hành vi của người phụ nữ Hàn Quốc. Làn sóng chỉ trích trên mạng xã hội Hàn Quốc. Trên diễn đàn DC Insight, một bài viết với tiêu đề công dân Hàn Quốc làm ô nhục đất nước tại Việt Nam đã thu hút hàng chục ngàn lượt tương tác. Một người dùng viết, sang một đất nước khác mà dám hành xử như thế, thật sự là làm nhục quốc gia. Cô ta đã kéo cả Hàn Quốc xuống bùn với hành vi của mình. Một bình luận khác gay gắt hơn, Việt Nam là đất nước từng đối đầu và đánh bại các cường quốc như Trung Quốc, Pháp và Mỹ. Vậy mà cô ta dám hành hung một cô gái trẻ ở đó. Thật là một nỗi xấu hổ không thể diễn tả nổi. Tuyệt đối đừng giúp đỡ cô ta, hãy để cô ta bị trừng phạt nghiêm khắc theo pháp luật Việt Nam. Trên Instis Cafe, một người dùng bày tỏ sự hối hận thay cho đồng hương, tôi thật lòng xin lỗi người Việt Nam, những người bạn đáng quý của chúng ta, vì hành vi đáng hổ thẹn này. Là một người Hàn, tôi cảm thấy nhục nhã khi thấy đồng hương của mình hành xử như vậy. Tôi mong cô ta sẽ bị xử lý triệt để tại Việt Nam trước khi về nước. Một bình luận khác trên Taeku nhấn mạnh cô ta chắc chắn sẽ về Hàn Quốc và tiếp tục nói những lời vô trách nhiệm, như thể chưa làm gì sai. Hành vi này không chỉ làm xấu mặt cô ta mà còn khiến tất cả người Hàn chúng ta phải cúi đầu xin lỗi. Hãy để cô ta chịu toàn bộ hình phạt tại Việt Nam và sau khi trở về Hàn Quốc thì cấm cấp lại hộ chiếu để cô ta không thể rời khỏi đất nước nữa. Trên Twitter, một người Hàn Quốc đang sống tại Việt Nam chia sẻ, tôi đã sống ở Việt Nam nhiều năm và biết rằng người Việt rất hiền lành, ít khi gây chuyện trước. Nhưng một khi đã tức giận, họ rất đáng sợ. Hành vi của cô ta không chỉ làm tổn thương nạn nhân mà còn khiến hàng chục ngàn người Hàn tại Việt Nam phải chịu ảnh hưởng. Hãy xin lỗi một cách đàng hoàng và chân thành đi. Một người dùng khác trên YouTube viết, tôi đã xem video gốc và thật sự không thể bênh vực được. Hành hung người khác rồi bỏ trốn về Hàn Quốc, tưởng rằng mạng xã hội Việt Nam sẽ để yên sao. Cô ta hoàn toàn không hiểu sức mạnh của cộng đồng mạng Việt Nam. Một bình luận trên Netpan chỉ trích sự vô trách nhiệm của công ty liên quan. Nghe nói cô ta là nhân viên của một công ty Hàn Quốc đang kinh doanh tại Việt Nam, vậy mà công ty không có bất kỳ phản ứng quyết liệt nào. Giờ thì ai cũng biết công ty đó là ai rồi. Chính quyền Việt Nam sẽ để yên chuyện này sao? Thuế vụ ở Việt Nam rất nghiêm ngặt, vậy mà công ty này cứ để tình trạng như vậy mà không hành động gì. Người Việt có tinh thần yêu nước mãnh liệt, vậy mà lại xảy ra chuyện này ngay tại thủ đô của họ. Một người dùng khác trên Mkorea bức xúc, cô ta đã vội vàng bay về Hàn Quốc, còn để lại lời nói dối về việc bồi thường 60 triệu đồng. Nạn nhân đã xác nhận rằng họ chưa nhận được bất kỳ khoản bồi thường hay lời xin lỗi nào. Đây là hành vi dối trá và vô trách nhiệm đến mức không thể chấp nhận được. Truyền thông Hàn Quốc lên án mạnh mẽ. Truyền thông Hàn Quốc cũng nhanh chóng vào cuộc với các bài báo từ những tờ báo lớn như Chosun Inbo, Jungang Inbo, Korea Herald và Hankyoreh. Một bài viết trên Korea Herald có tiêu đề phụ nữ Hàn Quốc hành hung nữ sinh Việt Nam tại Hà Nội phân tích, hành vi thiếu kiềm chế của một cá nhân không chỉ làm tổn thương nạn nhân mà còn làm xấu đi hình ảnh của Hàn Quốc, một quốc gia đang nỗ lực quảng bá văn hóa và sự văn minh trên toàn cầu. Một bài báo khác trên Jungang Inbo nhấn mạnh, Việt Nam là một quốc gia có lịch sử hào đối đầu với các cường quốc. Hành vi ngạo mạn của một du khách Hàn Quốc không chỉ là sự xúc phạm đối với người Việt Nam mà còn làm tổn hại đến mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Hankyoreh, một tờ báo nổi tiếng với góc nhìn tiến bộ, viết, hành vi của người phụ nữ này là biểu hiện của tư duy ưu việt dân tộc, một vấn nạn mà chúng ta cần thẳng thắn đối mặt. Nếu không thay đổi, những sự cố như thế này sẽ tiếp tục làm xấu đi hình ảnh của Hàn Quốc, đặc biệt là tại các quốc gia Đông Nam Á đang ngày càng trở thành đối tác quan trọng của chúng ta. Một bài báo khác trên Chosun Inbo kêu gọi, chính phủ Hàn Quốc cần phối hợp với Việt Nam để xử lý nghiêm minh vụ việc này. Nếu không, sẽ còn nhiều người nghĩ rằng họ có thể hành xử tùy tiện ở nước ngoài mà không bị trừng phạt. Bên cạnh sự chỉ trích,
nhiều người Hàn Quốc đã bày tỏ sự tự vấn sâu sắc về văn hóa và thái độ của một bộ phận người dân khi ra nước ngoài. Một người dùng trên Netban viết, hành vi của cô ta xuất phát từ hai yếu tố, sự nuông chiều ở Hàn Quốc, nơi một số phụ nữ nghĩ rằng họ có thể hành xử tùy tiện mà không bị trừng phạt, và tư duy coi thường các quốc gia Đông Nam Á. Khi hai điều này kết hợp, chúng ta có một vụ việc như thế này. Một bình luận khác trên Em-Korea nhấn mạnh, tôi có bạn làm việc tại Việt Nam và họ nói rằng người Việt Nam rất thân thiện, hiền lành. Nhưng khi bị chọc giận, họ cực kỳ cứng rắn. Làm sao mà một du khách lại dám hành xử như ở nhà mình trên đất nước người ta? Một người dùng trên Taeku kêu gọi, chúng ta cần giáo dục lại về cách ứng xử khi đi du lịch nước ngoài. Hành vi của người phụ nữ này không chỉ làm xấu hổ cá nhân cô ta mà còn ảnh hưởng đến tất cả người Hàn Quốc. Chính phủ cần có biện pháp để ngăn chặn những sự việc tương tự trong tương lai. Một bình luận khác trên DC Insight viết, nếu đặt tay lên lương tâm, chúng ta phải thừa nhận rằng vẫn còn nhiều người Hàn âm thầm coi thường người Đông Nam Á. Vụ việc này là một lời cảnh tỉnh để chúng ta thay đổi. Một người Hàn Quốc sống lâu năm tại Việt Nam chia sẻ trên Twitter, tôi đã sống ở Việt Nam gần 8 năm và gặp rất nhiều người Hàn tốt bụng, tử tế. Chính vì thế, tôi cảm thấy vô cùng đau lòng khi thấy hành vi của người phụ nữ này làm xấu đi hình ảnh của đất nước. Cô ta hành xử như một kẻ thiếu giáo dục, không suy nghĩ đến hậu quả. Những người như vậy cần bị trừng phạt nghiêm khắc để làm gương. Một người khác trên YouTube viết, khi đến một quốc gia khác, điều đầu tiên là phải tôn trọng luật pháp và văn hóa của họ. Nhưng hành vi của cô ta cho thấy sự ngạo mạn và thiếu đạo đức. Đánh người rồi bỏ trốn, không xin lỗi, không chịu trách nhiệm, đây là hành vi của một kẻ vô văn hóa. Một số ý kiến trái chiều và sự phản bác mạnh mẽ. Dù phần lớn dư luận Hàn Quốc lên án hành vi của người phụ nữ, vẫn có một số ý kiến cố gắng giảm nhẹ sự việc. Một người dùng trên Twitter viết, đây chỉ là một vụ xô xát nhỏ, không phải trọng án gì. Sao mọi người lại làm quá lên chỉ vì người gây chuyện là phụ nữ? Tuy nhiên, ý kiến này nhanh chóng bị phản bác mạnh mẽ. Một người dùng khác đáp lại, xô xát nhỏ. Giật mũ, đánh vào đầu và tay người khác, khiến họ hoảng loạn và đau đớn, mà gọi là nhỏ. Bạn có lương tâm không? Một bình luận khác viết, đừng bênh vực chỉ vì cô ta là phụ nữ. Sai là sai, bất kể giới tính. Hành vi này là không thể chấp nhận được, đặc biệt khi nó xảy ra ở nước ngoài. Một người dùng trên Netban chỉ trích, có người còn nói rằng cô ta say rượu nên hành động như vậy. Đó chỉ là một cái cớ rẻ tiền. Dù có say rượu hay không, hành hung người khác là không thể chấp nhận được. Cô ta cần cảm thấy xấu hổ vì những gì mình đã gây ra. Một bình luận khác trên DC Insight đề xuất, đừng trục xuất cô ta, hãy để cô ta ở lại Việt Nam và chịu hình phạt tại một vùng quê hẻo lánh nào đó. Ở Hàn Quốc, những người như thế đã quá nhiều rồi, chúng tôi cũng mệt mỏi lắm rồi. Hành vi của người phụ nữ Hàn Quốc tại Photopot là không thể chấp nhận được và cần bị lên án mạnh mẽ. Đây không chỉ là một vụ xô xát mà là biểu hiện của sự ngạo mạn, thiếu tôn trọng và tư duy ưu việt nguy hiểm. Hành động này không chỉ gây tổn thương cho nạn nhân mà còn làm tổn hại đến hình ảnh của Hàn Quốc và mối quan hệ giữa hai quốc gia. Vụ việc là một lời cảnh tỉnh cho cả Hàn Quốc và Việt Nam. Với Hàn Quốc, đây là cơ hội để nhìn nhận lại cách giáo dục văn hóa ứng xử cho công dân khi ra nước ngoài. Chính phủ và các tổ chức xã hội cần đẩy mạnh các chương trình nâng cao nhận thức về sự tôn trọng văn hóa bản địa, đặc biệt là tại các quốc gia Đông Nam Á. Một người dùng trên Taeku đề xuất, chúng ta cần các chương trình giáo dục về văn hóa ứng xử khi đi du lịch. Không thể để những vụ việc như thế này làm xấu đi hình ảnh của Hàn Quốc, đặc biệt khi Hallyu đang được yêu thích khắp thế giới. Với Việt Nam, đây là lời nhắc nhở rằng lòng hiếu khách không đồng nghĩa với việc chấp nhận mọi hành vi thiếu tôn trọng. Các cơ quan chức năng cần xử lý nghiêm minh những trường hợp vi phạm để gửi đi thông điệp rằng mọi du khách đều phải tuân thủ luật pháp và văn hóa bản địa. Một người dùng trên DC Insight viết, hãy xử lý cô ta theo đúng pháp luật Việt Nam. Đừng để những người như thế nghĩ rằng họ có thể gây chuyện rồi trốn về nước mà không bị trừng phạt. Cuối cùng, vụ việc này là lời kêu gọi cho sự thấu hiểu và tôn trọng lẫn nhau giữa các quốc gia. Việt Nam và Hàn Quốc cần tiếp tục xây dựng một mối quan hệ dựa trên sự bình đẳng, tôn trọng và hợp tác. Chỉ khi đó, những sự cố như tại Photopot mới có thể được ngăn chặn và hình ảnh của cả hai quốc gia mới thực sự tỏa sáng trên trường quốc tế.